Chương 81, Cổ Thiên Long. Kim Lang Cổ Thiên Long lúc này rất tự mãn, khuôn mặt bình thường tái nhợt thảm đạm, bởi vì quá hưng phấn mà hiện ra vài nét hường hào. Cũng có trách hắn có bộ dáng như vậy, dù sao đại địch của Dã Lang Bang là Thất Huyền môn, dưới sự tính toán tỉ mỉ của hắn, đã trực tiếp bại dưới tay hắn, điều này làm cho kẻ đứng đầu Dã Lang Bang như hắn, làm sao mà không đắc ý cho được. Hắn hiện tại đứng ở sườn núi Lạc Nhật Phong, xung quanh có rất nhiều hồng y thiết vệ của Dã Lang, gần 60 thiết vệ này đều là do hắn tốn hao tâm huyết tỉ mỉ bồi dưỡng trong số các binh sĩ, chẳng những mỗi người võ công đều tinh thuần mà còn trung tâm, đối với hắn tuyệt không hài lòng. Nhóm người này đều được tự hắn chí bảo, bình thường cũng không sử dụng khi tranh đấu, nhưng lúc này hắn lại đem toàn bộ theo bên người, chính là để trấn áp, nếu không thiết thương hội, Đoạn Thủy môn mấy bang phái nhỏ kia, làm sao có thể túi đầu nghe lệnh. Dù sao các bang phái này cũng không muốn Dã Lang Bang lớn mạnh nhất, mà hy vọng hai thế lực lớn luôn luôn tranh đấu hoặc cân bằng nhau, như vậy bọn họ mới có thể có đường mà sinh tồn. Nếu không phải Cổ Thiên Long dùng thế lôi đình làm cho đối thủ không kịp bưng hai, đột nhiên đem gia đình của các đầu mục bang phái này khống chế trong tay, ngoài là còn dùng lợi ích lớn hứa hẹn, thì các bang phái nhỏ này thực sự là sớm đã nổi loạn. Nghĩ tới đây, hắn không khỏi quay đầu nhìn lại, mười mấy tên thủ lĩnh các bang phái nhỏ đang đứng ở phía sau hắn cách đó không xa. Những người này đều cúi đầu đủ rũ, vừa thấy Cổ Thiên Long nhìn lại, không trợn mắt nhìn lại, thì cũng lẩn tránh không dám nhìn lại. Nhìn thấy tình hình như vậy, Cổ Thiên Long trong lòng cũng lạnh lùng cười, quay đầu lại, trong đầu không khỏi bắt đầu lo lắng sau khi bắt được Thất Huyền môn, lên kế hoạch làm sao gồm thâu các bang phái nhỏ này. Phía trước Cổ Thiên Long có gần ngàn người mặc đồ nhiều màu tay cầm vũ khí, đang như bầy ong tấn công vào Thất Huyền môn, những người này đội hình tán loạn, cũng không có bất cứ sự phối hợp nào, do đó thương vong cũng không ít. Nhưng Cổ Thiên Long cũng không cần, người đang tiến công cũng không phải là người của Dã Lang Bang, mà là bang chúng của các bang như Thiết Thương hội, Đoạn Thủy lưu, hắn vốn cũng không trông cậy vào những người này có thể đánh thủng tuyến phòng thủ của Lạc Nhật Phong, là một cứ điểm rất hiểm ác, chỉ là muốn dùng đám người này để làm hao phí tinh lực của những người thủ quan, sau đó mới dùng lực lượng tinh nhuệ của bang mà tấn công một kích chí mạng. Vừa nghĩ đến Liên Châu nỏ, khuôn mặt thanh tú của Cổ Thiên Long cũng lộ ra vẻ vui sướng. Nhắc tới Dã Lang Bang có thể dễ dàng chiếm thế thượng phong như thế, cũng là nhờ vũ khí giết người lợi hại này. Nếu không làm sao có thể bắn sạch đội ngũ đàm phán của đối phương, ngay cả những cứ điểm tại Lạc Nhật Phong này cũng sẽ làm cho Dã Lang Bang tổn thất không ít nguyên khí, đối với kế hoạch thâu tóm các bang phái nhỏ sau này cũng hết sức bất lợi. Mà loại vũ khí này Cổ Thiên Long cũng không tốn chút sức lực nào để có được, là hắn có được khi ở trong nhà cứ như là từ trên trời rơi xuống. Mỗi khi Cổ Thiên Long nhớ tới việc này, trong lòng cũng cực kỳ vui sướng. Đó là chuyện 3 tháng trước, lúc ấy hắn đang ở tổng bộ lên kế hoạch hành động lần này, đột nhiên có một người lính tự xưng là thân thích của hắn xin gặp, hắn cũng có chút kinh ngạc, cũng gặp người đó, kết quả đúng là một người anh họ của hắn. Nguyên mười mấy năm trước, đời trước của Dã Lang Bang khi vẫn còn là mã tặc, có một nhóm người bị quan phủ chiêu an, người anh họ này cũng ở trong đó, kết quả đã nhiều năm qua, người anh họ này cũng lên được tới chức phó tướng. Ngày nay người anh họ là phó tướng này, trùng hợp vận chuyển một số vật tư đi Kinh Châu, vừa lúc đi ngang qua nơi này, nghe nói Cổ Thiên Long là bang chủ của Dã Lang Bang, tự nhiên muốn ghé thăm người em họ này một chút. Hai người vừa thấy mặt tự nhiên cảm khái ân cần thăm hỏi, sau đó kể cho nhau nghe kinh nghiệm bao năm nay, nghe đến Cổ Thiên Long nhắc tới gần đây phát sinh xung đột với Thất Huyền môn, mới nói cho dù đối phương có ngạo nghệ đến đâu thì chỉ cần hơn trăm cây liên châu nỏ của hắn, là có thể đem Thất Huyền môn từ trên xuống dưới giết sạch. Người nói thì vô tâm, nhưng người nghe thì có ý, Cổ Thiên Long trong lòng vừa động, liền thử thăm dò hỏi người anh họ này có thể cho hắn một ít liên châu nỏ hay không. Đối phương nghe xong mỉm cười, cũng rất thẳng thắn nói với Cổ Thiên Long, trong số vật tư hắn vận chuyển cũng có khá nhiều liên châu nỏ, cũng không phải là không thể cho hắn, chỉ là cần phải có một số ngân lượng để bịt miệng mọi người, hơn nữa cũng không thể cho nhiều được. Cổ Thiên Long nghe vậy mừng rỡ, lập tức xuất ra 2 vạn lượng bạc, đổi lấy 300 liên châu nỏ từ người anh họ này, rồi giao cho kẻ tâm phúc bảo quản cẩn thận để sử dụng, do đó mới có thắng lợi liên tiếp như ngày hôm nay. Phá rồi, đã phá được rồi. Những tiếng hô kinh thiên động địa là cho Cổ đại bang chủ từ trong trầm tư sực tỉnh lại. Hắn hơi giật mình, vội vàng ngẩng đầu nhìn lên núi, chỉ thấy trên đó vốn cắm cờ của Thất Huyền môn, nay đã đầy người của các bang phái nhỏ, thật sự đã bị công phá. Cổ Thiên Long hơi cau mày, hắn cảm thấy có chút kỳ quái, dựa theo lực phòng thủ của các cứ điểm trước đó, cửa ải cuối cùng này đáng lý ra là phải khó công mới đúng, làm sao mà chỉ trong chốc lát đã bị đám quân tạp nham này công phá, chẳng lẽ là có âm mưu gì đây? Thân xác của hắn trở nên đông trầm, phàm là người quen thuộc Cổ đại bang đều biết, đó là biểu hiện khi trong lòng hắn không vui, nếu như lúc này mà chọc giận hắn, sợ rằng muốn không chết cũng khó. Ồ, nếu đã phá, tại sao không đi lên? Một thanh âm khó nghe vang lên, trong giọng nói cũng không có ý tôn kính Cổ đại bang chủ chút nào. Theo lý thuyết Cổ Thiên Long hẳn là sẽ giận dữ, nhưng lúc này Cổ bang chủ lại quay người, rất cung kính hồi đáp: Trương tiên sư, ta thấy lần phá quan này có chút kỳ quái, sợ rằng có âm mưu gì đó ở trong, cho nên cẩn thận một chút vẫn là tốt nhất. Sợ cái gì? Có ta ở bên cạnh ngươi, chỉ bằng những người này có thể làm bị thương ngươi sao? Mau đi, mau đi. Ta đã ở đây cả đêm rồi, buồn muốn chết được, giải quyết bọn người Thất Huyền môn kia sớm một chút, lão nhân gia ta cũng sớm được nghỉ ngơi. Thanh âm này cũng không giàn mua, nhưng lại có giọng điệu rất kẻ cả, nghe xong khiến người ta cực kỳ chán ghét. Chương 82, Kim Quang thượng nhân. Người nói chuyện giang đứng bên cạnh Cổ Thiên Long, là một người cao 3 thước, chưa tới 1 mét, tên Chu Nho. Chu Nho này mới hơn 40 tuổi, trông tướng gầy ốm, hắn mặc hồng bào thêu chỉ vàng, ngón tay, trên cổ đeo đầy nhẫn và dây chuyền vàng, bên hông còn đeo mấy cái chuông vàng, trong khi nói chuyện trong miệng kim quang lập lòe, xem ra trong đó cũng không ít răng vàng, từ bề ngoài cho thấy, 10 phần là khoe khoang. Giờ phút này vẻ mặt của hắn không kiên nhẫn, hiển nhiên đối với sự sợ trước sợ sau của Cổ Thiên Long rất là bất mãn. Chu Nho này trông có vẻ hèn mọn như vậy, trang phục lại như một gã chủ đất, mà lại đối với Cổ Thiên Long bất kính như thế, làm cho các thiết vệ xung quanh không khỏi trợn mắt nhìn người này. Chu Nho này cũng thấy được sự bất mãn của thiết vệ, nhưng hắn hắc hắc cười lạnh một tiếng, căn bản không đáng để ý tới, ngược lại ngạo nghễ nói với Cổ Thiên Long: Cổ ban chủ, ngươi đem 3000 lượng hoàng kim, mời bổn thượng nhân từ xa đến đây, không phải là chỉ để đi chơi một đêm chứ? Muốn ta ra tay đối phó với người nào, bây giờ có thể nói rõ ra. Không phải là nhờ ta đối phó với môn chủ Thất Huyền môn chứ? Đối thủ yếu như vậy ngươi có thể tự giải quyết, cần gì phải đem hậu lễ mời ta ra tay? Nếu chỉ một môn chủ Thất Huyền môn thì cũng không nhọc tiên sư ra tay, ta mời tiên sư đối phó chính là 3 vị sư thúc của môn chủ Thất Huyền môn. 3 người mặc dù đã sớm tuyên bố quy ẩn, nhưng kỳ thật vẫn ẩn cư trong mật thất của Lạc Nhật Phong, vượt qua sinh tử quan, bây giờ công lực sợ rằng sớm đã tiến vào hóa cảnh, không phải là cao thủ bình thường có thể ngăn cản được, chính là cội dựa lựa ống nhất của Thất Huyền môn lúc này, cũng là mời tiên sư đối phó với những người này. Cổ Thiên Long rất khiêm nhường, không có một chút sao lãng nào. Phải biết rằng Chu Nho này, trong lúc vô ý hắn được người trong đạo quan giới thiệu, người này tự xưng Kim Quang thượng nhân, pháp lực vô cùng, cũng đã tự mình biểu diễn cho hắn xem thuật phi kiếm và kim cương bất hoại công.
Hắn đã chính mắt thấy uy lực của hai loại pháp thuật này làm cho chấn động, biết đối phương chính là người tu tiên trong truyền thuyết, trong lòng xuất hiện ý muốn làm quen. Khi biết người này rất mê vàng, hắn lập tức cho người đem đến một lượng vàng lớn, cũng có ý định ngọt, rốt cục đã đánh động được đối phương, hứa là sẽ ra tay giúp đỡ hắn một lần. Bởi vậy Cổ Thiên Long đối với Chu Nho này lúc nào cũng giữ lễ văn bối, đối với vẻ tự cao tự đại tuyệt không dám có ý chán ghét, hắn cũng rất rõ ràng, Kim Quang thượng nhân này cũng không phải một dã lang bang nho nhỏ của hắn có thể đối kháng được. Kim Quang thượng nhân sau khi nghe xong, ha ha cười một trận, đợi tiếng cười ngừng lại, hắn mới ngạo mạn nói, mấy người tục nhân mà thôi, cứ giao cho ta đi. Cho dù bọn họ công lực cao tới đâu, võ nghệ tới mức nào, cũng không phải là đối thủ phi kiếm của ta, ngươi cứ việc yên tâm. Đã có tiên sư người, thù lao của tiên sư ta cũng không dám thất lời. Sau khi việc thành, ta tình nguyện đem 2000 lượng hoàng kim làm lễ. Cổ Thiên Long mừng rỡ, vội vàng tăng thù lao lên không ít. Hắn cũng biết đối phương cũng không phải hạng người thiện lương gì, dùng vàng nói chuyện vào tốt nhất. Kim Quang thượng nhân nghe xong, trên mặt cũng lộ ra vẻ tươi cười, hắn hài lòng gật gật đầu, hiển nhiên đối với cổ đại bang chủ rất là hài lòng. Đã có sự cam đoan của Kim Quang thượng nhân, Cổ Thiên Long cũng không chần chờ, lập tức ra lệnh người của Dã Lang bang tất cả đều tiến lên đỉnh Lạc Nhật Phong, chuẩn bị tấn công tổng đường Thất Huyền môn Thất Huyền điện. Bởi vì có rất nhiều người xông lên núi, cho nên Cổ Thiên Long cùng với thiết vệ của hắn cũng phải mất một khoảng thời gian mới lên được tới đỉnh núi. Cổ bang chủ lần đầu tiên thấy được tổng điện của kẻ đối đầu, nhưng vẫn bị sự to lửa ổng của Thất Huyền điện làm cho kinh hãi. Hắn bây giờ cảm giác thấy tổng đàn của Dã Lang bang so với tổng đàn của người ta, quả thực như là một cái ổ chó, thật sự là thảm không chịu được. Chỉ thấy trên đỉnh Lạc Nhật Phong có một khoảng đất rộng mấy mẫu, trên đó có mấy tòa thạch điện được dựng lên từ những phiến đá xanh cực lớn, một lớn sáu nhỏ. Mặc dù đang đêm, bởi vì ánh đuốc nhìn không rõ toàn cảnh, nhưng cái khí thế thuần túy là cao lớn, hùng vĩ tráng lệ này, cũng làm người của Dã Lang bang cùng với các bang phái nhỏ mới tới cũng ngẩn người ra, trong khoảng thời gian ngắn cũng không lập tức tiến công, mà chỉ vây quanh mấy tòa thạch điện này, đến một giọt nước cũng không thông. Đối phương dù sao cũng là môn phái đã truyền thừa hơn 200 năm, tài lực cũng không phải một bang phái mới quật khởi hơn 10 năm nay có thể so sánh được, thật sự là xa xỉ hào hoa. Cổ Thiên Long không khỏi thầm nghĩ. Hắn lập tức ra chủ ý, chỉ cần diệt được Thất Huyền môn, hắn sẽ lập tức rời tổng đàn đến đây, chỉ có kiến trúc hùng vĩ như vậy mới có thể phù hợp với thân phận bá chủ một phương như hắn. Cổ Thiên Long nhìn một chút lối vào tối đen của chủ điện, rồi lại nhìn thuộc hạ ở bốn phía xung quanh, rốt cục tay phải cũng chậm rãi đưa lên. Trong phút chốc, cả tòa Lạc Nhật Phong thượng trở nên im lặng không tiếng động, ánh mắt mọi người đều chăm chú vào tay của hắn, bọn họ đều biết, chỉ cần bàn tay này hạ xuống, cuộc chiến tiêu diệt phòng tuyến cuối cùng tổng đường Thất Huyền môn sẽ bắt đầu. Khoan đã. Nhưng vào lúc này, đột nhiên từ trong lối vào tối đen truyền đến một thanh âm lạnh như băng. Sau đó có tiếng bước chân từ bên trong truyền ra, càng ngày càng rõ ràng. Cuối cùng, một trung niên quần áo màu trắng xuất hiện ở lối vào, trên đầu có cắm một thanh mộc châm, toàn thân trên dưới chỉ có một thanh trường kiếm vỏ màu trắng, sắc mặt tái nhợt, song hai tròng mắt lại lấp lánh có thần, ánh mắt giống như lợi kiếm đâm thẳng vào lòng người khác, làm cho người ta không lạnh mà run. Hắn đi ra chừng 10 trượng, rồi ngừng lại, chậm rãi đánh giá đám người đang vây xung quanh, trên mặt không chút sợ hãi. Cuối cùng tầm mắt của hắn rơi vào cánh tay đang giơ lên cao của Cổ Thiên Long, sau đó ánh mắt lại từ bàn tay di chuyển sang mặt của Cổ Thiên Long. Cổ Thiên Long người trung niên này gọi thẳng ra tên của cổ đại ban chủ. Vương Tuyệt Sở Cổ Thiên Long cũng không yếu thế gọi ra thân phận của đối phương. Nói đến, hai người chúng ta thân là chúa tể một phương, nhưng thật ra lần đầu tiên mặt đối mặt gặp nhau, có phải hay không, Vương đại môn chủ? Cổ Thiên Long dùng một loại giọng điệu đặc biệt, trên khóe miệng nổi lên vẻ trào phúng, sau đó từ từ đưa bàn tay phải rụt trở về. Vương Tuyệt Sở không chút biểu tình, nhìn Cổ Thiên Long, không nói lời nào, không khí tựa hồ bắt đầu khẩn trương. Vương môn chủ một mình ra đây, chẳng lẽ là định đầu hàng sao? Cổ Thiên Long thanh âm có vẻ cười cợt, cười nói, không sai, ta vốn định cùng ngươi thương lượng về việc đầu hàng Thất Huyền môn môn chủ Vương Tuyệt Sở, giống như người băng lạnh lùng hồi đáp. Chương 83, Đại Hám Tịnh. Ngươi thật định đầu hàng? Cổ Thiên Long cảm thấy có chút bất ngờ. Đầu hàng là đầu hàng, bất quá chúng ta hai phương ai đầu hàng ai thì vẫn chưa biết. Vương môn chủ hai tròng mắt híp lại một chút, tay tùy ý đặt lên trên chuôi kiếm, chậm rãi nói: lời này của ngươi có ý tứ gì? Cổ Thiên Long sắc mặt trầm xuống, hắn lại vung tay lên, ra dấu. Nhất thời thiết vệ phía sau hắn xông lên, tạo thành nửa vòng tròn vây quanh Vương Tuyệt Sở, đồng thời lấy từ sau lưng ra liên châu nó, trên đầy những tên lóe thanh quang chĩa thẳng vào người này. Xem ra chỉ cần Cổ Thiên Long ra lệnh một tiếng, bọn họ sẽ không chút do dự mà phóng tên ra, lập tức giết chết Vương Tuyệt Sở tại chỗ. Ngươi cho là bổn môn sau khi đem tổng đường lên Lạc Nhật Phong, cho tới bây giờ chưa từng lo lắng có ngoại địch xâm lấn, mà không có cách nào ngăn cản sao? Vương môn chủ đối với các tên nó này đều không xem ra gì, trong khẩu khí còn có vài phần âm trầm uy hiếp. Nghe nói như thế, Cổ Thiên Long trong lòng khẽ trầm xuống, trong đầu có một dự cảm không rõ lắm, hắn cũng không có ngắt lời đối phương, tiếp tục âm trầm nghiêm mặt, muốn nghe đối phương rốt cuộc muốn nói cái gì. Đem bổn môn rời đến đây chính là đệ thất đại môn chủ Lý môn chủ, bản thân chừng những hùng tài đại lượng, hơn nữa am hiểu thổ một cơ quan thuật, cũng được xưng là một đời kỳ tài. Nói tới đây, Vương môn chủ dừng lại một chút, trên mặt hiện ra vẻ mặt vài phần khâm phục. Tiếp theo, hắn lại tiếp tục mở miệng nói: Lý môn chủ chọn Lạc Nhật Phong làm tổng đường của bổn môn là có hai nguyên nhân, một là ngọn núi này địa thế hiểm ác, dễ thủ khó công, là nơi phòng thủ cực tốt, hai là bởi vì trong lòng núi lại có cả khôn, đó chính là một động nhũ đá cực lớn thiên nhiên hình thành. Động này vô cùng lớn, cơ hồ chiếm cứ cả 2/3 trong lòng của Lạc Nhật Phong này. Thấy kỳ cảnh này, Lý môn chủ liền sinh ra một kế, hắn lợi dụng thổ mộc thuật của mình, kết hợp với địa thế của thạch nhũ động, đem cả ngọn núi biến thành một cái bẫy cực lớn của thiên nhiên. Bây giờ, chỉ cần có người thúc đẩy cơ quan, cả tòa núi này sẽ lập tức sụp đổ, chôn vùi tất cả những người có mặt tại đây. Vương môn chủ sau khi nói xong những lời này, liền ngậm miệng không nói nữa, chỉ là dùng ánh mắt lạnh lùng như xem người chết mà nhìn đám người đang vây xung quanh hắn. Cổ Thiên Long sau khi nghe xong, có chút ngây ngẩn cả người. Hắn tự nhiên không tin lời của đối phương, nhưng trong khoảng thời gian ngắn, cũng không biết nên làm thế nào để phản bác lời uy hiếp này của đối phương. Mà những người khác nghe được những lời này, cũng không tự chủ được sao động hẳn lên, bọn họ thấp giọng nghị luận, nhiều người có chút cơ trí thậm chí bắt đầu hướng tới lối xuống núi duy nhất mà di chuyển tới, chuẩn bị nếu có chuyện gì xảy ra, lập sẽ chạy như điên xuống núi. Toàn bộ im lặng, ai lộn xộn, ồn ào, giết không tha. Cổ Thiên Long rất nhanh khôi phục tỉnh táo, nhìn thấy đã biết đám người ở ngoài, cũng chỉ dựa vào lời nói một mặt của đối phương, đã xảy ra náo loạn, trong lòng không khỏi nổi giận. Hắn biết nếu như không lập tức khống chế, cục diện sẽ lập tức trở nên khó có thể khống chế, lập tức không suy nghĩ nữa, cao giọng hạ lệnh. Lệnh của Cổ Thiên Long đưa ra, được kẻ dưới tay thân tín của hắn lập tức chấp hành, liên tiếp chém giết mấy tên nhát gan đang cố gắng thoát đi khỏi nơi này, những người khác tất cả đều bị đe dọa mà đứng lại, sao động lập tức bình ổn trở lại. Bất quá trong lòng Cổ Thiên Long hiểu rất rõ, loại bình ổn này chỉ bất quá là bề ngoài, tạm thời mà thôi.
Nếu như hắn không thể nhanh chóng chứng thực lời của đối phương là nói dối, như vậy bất luận là người của bang hắn hay là của các bang phái khác, cũng sẽ không an tâm mà ở đây, sợ rằng chỉ cần một ngọn gió thổi qua, tất cả cũng sẽ bỏ chạy. Ngươi không phải chỉ dựa vào một lời nói của ngươi, mà khiến cho chúng ta tin lời ngươi nói chứ? Cổ Thiên Long ngăn chặn sự tức giận trong lòng, chuẩn bị tự mình vạch trần lời dối trá của đối phương. Đương nhiên là không phải, ta có chứng cứ cho các ngươi chính mắt thấy một chút, bất quá các ngươi nghe cho rõ, nếu có người sau khi thấy ta chứng minh xong, chuẩn bị thoát khỏi nơi đây hoặc là tiếp tục tiến công, ta sẽ cho người đem toàn bộ cơ quan mở ra, để cho tất cả mọi người chúng ta đồng quy vu tận. Vương Tuyệt Sở trong lời nói tràn ngập sát khí, ý uy hiếp lộ ra không thể nghi ngờ. Cổ Thiên Long cẩn thận quan sát vẻ mặt của đối phương, cố gắng từ trên mặt của đối phương tìm ra một chút sơ hở. Đáng tiếc người đối diện khuôn mặt vẫn lạnh như băng, dấu hiệu gì cũng nhìn không được, càng không có chút biểu hiện sợ hãi nào. Điều này làm cho hắn không khỏi nghĩ thầm, chẳng lẽ đối phương nói là sự thật, thật sự là có hậu chức như vậy sao? Khởi động cơ quan thứ hai, Vương Tuyệt Sở đột nhiên bay đầu lại về chủ điện, lớn tiếng ra lệnh. Sau đó, hắn bay đầu sang một bên, bắt đầu nhìn chằm chằm vào một gian thạch điện nhỏ, không hề để ý tới Cổ Thiên Long nữa. Cổ Thiên Long thấy đối phương coi rẻ mình như thế, không nhịn được sự giận dữ, hắn cố nén sự tức giận trong lòng, âm thầm hạ quyết tâm, chỉ cần chứng cứ của đối phương không thể làm mình hài lòng, hắn sẽ lập tức hạ lệnh, đem Vương môn chủ này bắn thành người nhím. Bất quá, Vương Tuyệt Sở vừa nhìn chằm chằm vào tòa thạch điện vừa có những cử động kỳ quái, cũng khiến cho đám người Dã Lang Bang chú ý, bọn họ không tự kìm hãm được đem ánh mắt tụ lại nơi đó, muốn nhìn một chút rốt cuộc sẽ có chuyện dị thường gì phát sinh. Trong lúc đám người Dã Lang Bang đều thấp thỏm bất an, ai cũng không chú ý tới phía bên ngoài vòng đây, có hai người mặc trang phục của Đoạn Thủy Lưu, đang cúi đầu nhỏ giọng thì thầm. Hàn Lập, ngươi nói môn chủ chúng ta nói là thật hay là giả? Chẳng lẽ Lạc Nhật Phong thật sự chống rông bên trong? Ta trước kia đã tới mấy lần, tại sao cho tới bây giờ vẫn chưa từng thấy có chỗ nào như vậy? Chẳng lẽ là Vương môn chủ đang nói dối bọn họ, muốn chỉ hoãn thời gian? Có thể. Một thanh niên trong đó đang hướng tới một thanh niên đang trầm mặc, đang cố gắng nói không ngớt, tựa hồ hắn phi thường muốn cho đối phương giải thích một chút nghi hoặc trong lòng. Hai người này không phải là người bên ngoài, đúng là Hàn Lập và Lệ Phi Vũ lúc đầu chạy đến chỗ của Lý trưởng lão. Chương 84, địa động sân diêu. Lúc đầu vì sợ đệ tử Đoạn Thủy môn này chạy trốn làm kinh động đến địch nhân, Hàn Lập không thể không tự mình ra tay, đồng thời sử dụng La Yên bộ cùng Ngự Phong quyết, dễ dàng trong nháy mắt giết sạch địch nhân, làm cho Lệ Phi Vũ lúc đầu còn muốn tiếp tục ra tay cả kinh trận mắt há hốc mồm, lúc này hắn mới biết được thực lực chân chính của Hàn Lập. Lệ Phi Vũ sự tỉnh, tưởng rằng Hàn Lập có thể có thân thủ kinh người như thế, tất cả đều là nhờ tu luyện Chắc Nhãn kiếm pháp. Loại ý nghĩ này làm cho hắn cơ hồ muốn phát cuồng tại chỗ, lập tức ý niệm trong đầu muốn tự phế công lực, chuyển sang tu luyện Chắc Nhãn kiếm pháp. Bất quá may mắn là lý trí còn tỉnh táo, bất luận là thời gian hay là tư chất, việc này đối với hắn mà nói cũng đã không thể nào. Vì vậy, trên đường đi Lệ Phi Vũ không ngừng nói những lời ghen tuông trong lòng với Hàn Lập, ca thán Hàn Lập số đỏ, lại học được một môn tuyệt học như vậy. Hàn Lập cũng không để ý tới người bạn tốt đang trở nên ghen tị, mà bắt đầu đối với địch nhân trên đường đi gặp mà hạ sát thủ, không hề che giấu thực lực của mình nữa. Địch nhân trước thân pháp quỷ dị của Hàn Lập đều có vẻ không chịu nổi một kích, ngay cả một chiêu đều không thể đỡ được, liền một mạng ô hô, ngay cả mấy vị cao thủ thân phận không thấp trong đó cũng không ngoại lệ. Cứ như vậy, dưới sự đại triển thần uy của Hàn Lập, hai người dễ dàng tới được chỗ của Lý trưởng lão, gặp được Mã Vinh. Cũng từ chỗ của hắn mới biết được Lý trưởng lão cùng Trương Tụ Nhi đã lên Lạc Nhật Phong. Sau khi biết được tin xấu này, mặt của Lệ Phi Vũ cũng chuyển xanh. Hắn cũng biết hiện tại Lạc Nhật Phong, nói là đầm rồng hang hổ cũng không sai chút nào. Trương Tụ Nhi đi tới đó, cũng giống như là một bước đi vào quỷ môn quan. Dưới sự bất đắc dĩ, hai người hợp kế một phen, liền từ chỗ ở của Lý trưởng lão, lại chạy về Lạc Nhật Phong, trước khi đi còn xảy ra một chút phong ba nho nhỏ. Kẻ thân tín của Vương môn chủ kia, tên mập kinh tởm, lại vào lúc hai người muốn rời đi, lại lấy ra lệnh bài, muốn uy hiếp hai người lưu lại, nếu không sẽ lấy môn quy xử lý. Lệ Phi Vũ trong lòng nóng như lửa đốt, chỉ nghĩ đến an nguy của Trương Tụ Nhi, còn quan tâm gì đến cái gì môn quy với chẳng môn quy, một trưởng đánh cho tên mập này té xỉu trên mặt đất, sau đó lệnh cho kẻ dưới tay hắn tiếp tục ở đây bảo vệ mọi người, hắn cùng với Hàn Lập bỏ đi. Vừa tới phụ cận Lạc Nhật Phong, hai người đã bị số lượng của địch nhân mà hoảng sợ, biết xông vào chỗ này khẳng định là không được. Sau khi hai người thương lượng đã nghĩ ra một diệu kế, bọn họ đánh hôn mê hai đệ tử của Đoạn Thủy môn, thay quần áo của chúng, sau đó thừa dịp trời tối người loạn mà lén xen lẫn vào trong đám người lên núi, theo dòng người dễ dàng đi tới Lạc Nhật Phong, cũng nghe được những lời của Vương môn chủ vừa nói. Về phần Khúc Hồn, bởi vì thân hình thu hút sự chú ý của mọi người, nên tìm một chỗ bí mật ở lại dưới chân núi. Nghe được Lạc Nhật Phong có thể trở thành một chiêu sát thủ cuối cùng, Lệ Phi Vũ trong lòng không ngừng nghĩ hoặc, bắt đầu không ngừng hỏi Hàn Lập, hy vọng bạn tốt có thể cho mình một viên định tâm hoàn. Không cần lo lời này là thật hay là giả, hiện tại quan trọng nhất là nhanh chóng đi vào chủ điện, đi tìm tiểu tình nhân của ngươi, sau đó lại lặng lẽ xuống núi. Phải biết rằng, bất luận thật hay giả, lưu lại ở đây đều là vô cùng nguy hiểm. Hàn Lập rốt cục thấp giọng đáp. Lời này cũng đúng, nhưng dưới con mắt của nhiều người như vậy, làm sao mà đi vào được? Lệ Phi Vũ cúi đầu, mặt đầy sầu muốn nói, cũng chỉ có thể chờ đợi, xem có cơ hội hay không. Hàn Lập cũng thúc thủ vô sách mà thôi. Trong khi hai người đang buồn bực trốn ở sau đám đông, mặt đất dưới chân đột nhiên bắt đầu rung động, mới đầu còn rất nhẹ, nhưng sau đó kịch liệt hẳn lên, có rất nhiều người cũng đứng thẳng không được, đều ngã xuống mặt đất, còn có không ít đá núi cũng theo sự chấn động của ngọn núi mà lăn xuống. Không hay rồi, ngọn núi muốn sập rồi, họ Vương này muốn cùng chúng ta đồng quy vu tận. Cũng không biết kẻ chết nhất nào, trong đám người đang kinh hoàng, đột nhiên hét lên. Vừa nghe lời này, đại bộ phận của đám người càng thêm khủng hoảng, có người thậm chí không để ý đến lời cảnh cáo của Vương Tuyệt Sở, lập tức chạy đến lối xuống núi, muốn thoát khỏi ngọn núi mà bọn họ cho rằng sắp sập đến nơi rồi. Oanh đùng đùng, có tiếng sụp đổ rất lớn truyền tới, mặt đất cũng càng thêm kịch liệt chấn động. Nghe tiếng nổ như thế, tất cả mọi người đều bắt đầu cho rằng ngọn núi sẽ sụp đổ, đều không khỏi tuyệt vọng. Những người cho dù muốn thoát đi khỏi nơi này, sợ cũng không còn kịp rồi. Mà Cổ Thiên Long lúc này, vừa sợ vừa giận. Hắn hiện tại mặc dù vẫn được thiết vệ bao lấy xung quanh, bất quá trong lòng cũng mờ mịt, không biết như thế nào cho phải. Hắn không khỏi đưa ánh mắt chuyển sang chỗ rửa của hắn là Kim Quang thượng nhân, sau khi nhìn thấy sắc mặt kinh hoàng của đối phương, hắn cũng nở nụ cười khổ. Thì ra vị thượng nhân này cũng khó bảo toàn thân mình. Cổ Thiên Long lập tức thu lại sự kính ngưỡng đối với đối phương đi vài phần. Hắc hắc, ta còn tưởng rằng người của Dã Lang Bang đều là hảo hán không sợ chết, thì ra cũng là một đám ô hợp mà thôi. Lúc này, đột nhiên truyền đến lời nói chào phúng của Vương Tuyệt Sở, mặc dù ngọn núi đang hỗn loạn như thế, nhưng vẫn rất rõ ràng truyền đến tai của mỗi người, có thể thấy được công lực rất tinh thuần. Theo lời của hắn nói ra, mặt đất đang rung động đột nhiên ngừng lại, tựa hồ cả tòa núi chỉ trong tích tắc bình ổn được lửa giận, khôi phục lại sự bình lặng.
Giờ phút này mọi người mới phát hiện, thì ra ngôi thạch điện lúc nãy được mọi người chú ý, đã biến mất không thấy bóng dáng, tại đó chỉ còn lại một hang động lớn kinh người. Người lớn gan một chút, đi tới phía trước 2 bước để xem, đứng ở bên bờ nhìn thoáng qua, không khỏi hít sâu một hơi, chỉ thấy một cái hố tối đen sâu hun hút, căn bản không thấy được đáy, chỉ biết là sâu không lường được. Cổ ban chủ, không biết chứng cứ này có thể chứng minh được lời tại hạ nói hay không? Vương Tuyệt Sở lạnh lùng hỏi. Cổ Thiên Long sắc mặt có chút sáng đi, hắn cũng không lập tức đáp lời, mà là nhìn quanh bốn phía một chút. Chỉ thấy đám người ở ngoài, người nào cũng là bộ dáng kinh hồn khiếp vía, không nói bang chúng bình thường cùng với người của các bang hội khác, ngay cả thiết vệ bên người, thần sắc cũng khó coi vô cùng. Xem đến đây, Cổ Thiên Long trong lòng hiểu rõ, mục đích đêm nay muốn tiêu diệt Thất Huyền môn, đã không cách nào hoàn thành rồi. Xem ra chỉ có cách rút lui, sau này sẽ tính kế lâu dài sau. Ngươi có điều kiện gì, có thể nói ra. Bất quá ngươi trong lòng hẳn cũng đều biết, cho dù như vậy, tại đây chúng ta bất quá cũng chỉ ngang tay mà thôi, không nên quá đáng. Hắn quay đầu lại, rất không cam lòng mà nói, còn nghe được sự nghiến răng tức giận trong đó. Chương 85, Tử Khế huyết đấu. Điều kiện không nhiều lắm, rất đơn giản, chỉ có hai Vương Tuyệt Sở mặt không chút thay đổi nói. Đầu tiên, các ngươi phải rút lui khỏi phạm vi thế lực của bổn môn, sự rút lui này phải có trật tự, dưới sự giám thị của đệ tử bổn môn, khẩu khí của hắn rất cứng rắn. Có thể, không thành vấn đề. Cổ Thiên Long đáp ứng không ngần ngừ. Thấy đối phương sảng khoái đáp ứng như vậy, Vương Tuyệt Sở cười lạnh một cái, tiếp theo nói ra điều kiện khiến cho Cổ Thiên Long cảm thấy ngạc nhiên. Thứ hai chính là, ngươi và ta hai bên phải ở đây tiến hành tử khế huyết đấu, sau đó các ngươi mới có thể rời đi. Tử khế đấu? Thật hay giả đây? Đối phương không nổi điên đấy chứ? Lời nói của Vương Tuyệt Sở vừa thốt ra, lập tức đám người đối diện ồn ào hẳn lên, những người nghe thấy những lời này, vẻ mặt đều không giống nhau. Có người như thấy độc vật mà hoảng sợ thất sắc, có người lại hưng phấn không thôi, có vẻ có chút hăm hở muốn thử. Cổ Thiên Long sau khi nghe xong, sắc mặt cũng biến đổi, nhưng hắn liền khôi phục lại bình thường. Ta không nghe lầm đấy chứ? Đúng là hai bên chỉ có quyết đấu đến chết mới được rời đi. Hắn cười ha ha, tựa hồ rất tùy ý hỏi một câu. Một chút cũng không sai. Đây là nợ máu của Ngô môn chủ, phải tiến hành tử đấu, ngươi và ta hai người phải tham gia. Vương Tuyệt Sở tay án lên chuôi kiếm, nhìn chằm chằm vào Cổ Thiên Long, lạnh giọng nói. Cổ Thiên Long cười hắc hắc, cũng không có tiếp lời, mà ánh mắt chớp động tự định giá, xem ra hắn đối với trận quyết đấu này cũng không dám chậm trễ, cũng phải tự thân suy nghĩ qua một lượt, rồi mới trả lời. Nhìn thấy người ở phụ cận đều nghị luận về trận quyết đấu này, Hàn Lập đối với việc này mở miệng không biết, có chút nhẫn mại không được, mở miệng hỏi Lệ Phi Vũ. Cái gì là tử khế đấu? Hình như là một việc rất đặc biệt. Không thể nào, ngươi ngay cả tử khế đấu cũng không biết, thật làm cho người ta khó hiểu. Đây chính là cách giải quyết phân tranh của người giang hồ, là phương thức nổi danh tanh máu nhất. Lệ Phi Vũ vừa nghe những lời này, trên mặt giống như thấy quỷ đặc sắc và phần, vẻ ngạc nhiên đầy mặt. Nói thừa, ngươi vẫn biết, ta đối với chuyện trên giang hồ cũng không hiểu nhiều lắm, không biết việc này có gì ngạc nhiên. Hàn Lập không tức giận thấp giọng nói. Ồ, điều này cũng đúng, ta thiếu chút nữa quên mất điểm này. Lệ Phi Vũ ngượng ngùng gãi gãi đầu. Tử khế đấu chính là hai bên có thâm cừu đại hận, trước khi quyết đấu phải lập sinh tử thư, tuyên bố sau khi tiến hành quyết đấu, hai bên chỉ có một bên có thể còn sống mà rời khỏi. Nếu có người đang quyết đấu mà rời đi, như vậy chẳng những danh dự bị mất, bị người khinh bỉ, mà còn bị toàn giang hồ truy nã và đuổi giết. Bởi vì người giang hồ đều cho rằng tử khế đấu là một loại quyết đấu thần thánh vô cùng, người làm ô nhục quyết đấu này, tất nhiên là phải bị xử tử. Loại quyết đấu này bình thường cũng chỉ dùng để cho những người muốn đấu đến chết, bởi vậy có vẻ tanh máu và tàn nhẫn vô song. Mấy năm gần đây, cũng đã rất ít khi nghe nói có người sử dụng phương thức quyết đấu này. Lệ Phi Vũ từ từ nói, hắn giảng giải rất rõ từng chi tiết. Sau khi nghe xong, Hàn Lập khẽ cau mày, sau khi hiểu rõ tính chất của tử khế đấu, hắn đối với Vương môn chủ đột nhiên đưa ra cuộc tử đấu này, có chút không cho là đúng. Hắn thấy, loại quyết đấu này rõ ràng là một loại kết quả lưỡng bại câu thương, hà tất phải dẫn bảo, chi bằng để địch nhân sớm rời khỏi, để tránh đêm dài lắm mộng. Được, ta đáp ứng, có thể tiến hành tử khế đấu. Cổ Thiên Long sau một hồi suy nghĩ, sau khi đưa ánh mắt nhìn qua Kim Quang thượng nhân một hồi, rốt cục đã hạ quyết tâm. Phải biết rằng, đối phương muốn mượn cơ hội này để giết chết mình, bản thân làm sao lại không muốn nhân cơ hội này, nhất cử dọn sạch tinh duệ còn sót lại của Thất Huyền môn. Vương Tuyệt Sở đánh ra nước cờ này, Cổ Thiên Long rất rõ ràng, đối phương không phải là muốn ỷ vào ba vị sư thúc không muốn ai biết làm chỗ dựa sao? Đáng tiếc, hắn đã sớm thông qua gian tế biết được điều này, sớm đã có đề phòng. Hôm nay bên hắn có phi kiếm thuật của người tu tiên làm sát thủ giản, hơn nữa có cố ý mà tính như là vô ý, hắn cơ hội chiến thắng trong tử khế đấu, tuyệt đối có 9 phần nắm chắc. Chỉ cần tại tử đấu đem Vương Tuyệt Sở cùng các cao thủ còn lại của Thất Huyền môn diện trừ đi, như vậy cho dù lần này đây mưu tính không thành công, cũng không có quan hệ, bởi vì chỉ cần lần sau trở lại tiến công, đối phương tuyệt đối không có lực phản kháng. Phải biết rằng bồi dưỡng cao thủ cũng không phải là một vài năm là có thể có được. Bởi vậy Cổ Thiên Long luôn luôn nói nghĩ kỹ rồi mới làm, lần này mới có thể cam mạo hiểm, dứt khoát đáp ứng lập sinh tử thư. Vương môn chủ, dựa theo quy củ tử khế đấu, nếu là do các hạ đưa ra thời gian và địa điểm quyết đấu, tại hạ không có phản đối, như vậy nhân số cùng phương thức tử đấu có phải do ta quyết định không? Cổ Thiên Long vẻ như cười mà không cười nói. Hừ, không sai. Vương Tuyệt Sở có chút không tình nguyện đáp ứng. Tốt lắm, tại hạ yêu cầu nhân số quyết đấu là 100 người, hai bên mỗi bên xuất ra 50 người, dùng phương thức hôn chiến. Cổ Thiên Long không chút khách khí đưa ra yêu cầu của hắn. 50 người, hôn chiến. Vương môn chủ trên gương lạnh như băng, lộ ra vẻ kinh ngạc. Phải biết rằng tử đấu bình thường, hai bên vì không muốn nguyên khí của mình đại thương, bình thường chỉ cử ra 2-3 người là cùng, phương thức hôn chiến càng ít khi sử dụng, phương thức một chọi một đơn giản được sử dụng nhiều nhất. Bất quá nếu là hắn đưa ra tử đấu trước, tự nhiên không thể đổi ý, hơn nữa hắn đối với ba vị sư thúc của mình 10 phần tin tưởng cho dù là hôn chiến, cũng tuyệt đối là giành phần thắng. Hơn nữa, chỉ cần có thể giết chết Cổ Thiên Long, cái giá phải trả có nhiều hơn cũng là đáng giá. Chỉ cần vị bang chủ tâm kế hơn người này chết đi, bộ hạ của hắn sẽ lập tức phân 3 xẻ 7, sẽ vì tranh đoạt vị trí bang chủ mà nội bộ lục đục, không bận tâm đến Thất Huyền môn thực lực đại giảm, để có thời gian hồi phục. Nghĩ tới đây, Vương môn chủ gật đầu, đồng ý yêu cầu của đối phương. Người đâu? Tập trung tại tử đấu trường, chuẩn bị sinh tử thư. Vương Tuyệt Sở quay ra phía sau, lớn tiếng nói. Chương 86, đột biến. Theo lệnh của hắn, từ trong chủ điện chạy ra hơn 30 cẩm y liề đệ tử. Những người này tất cả đều không nói lời nào, chỉ im lặng tiến tới khoảng đất trống, dùng cây gỗ và dây thường dựng lên tử đấu trường. Từ động tác của bọn họ mà thấy, những người này đều đã được huấn luyện, không phải đệ tử bình thường của Thất Huyền môn. Nhìn khu vực quyết đấu ở giữa sân, Lệ Phi Vũ tâm thần có chút mất bình tĩnh hướng tới Hàn Lập hỏi, chúng ta chẳng lẽ cứ trốn ở chỗ này, chuyện gì cũng không làm, chỉ xem bọn hắn quyết đấu sao? Như vậy tựa hồ không ổn. Có cái gì không ổn?
Tiểu tình nhân của ngươi hiện tại không có gì nguy hiểm, rất an toàn. Chờ hai bên quyết đấu xong, chúng ta thừa dịp hỗn loạn lúc Dã Lang Bang rút lui, đem Trương cô nương lén rời đi. Sau đó hai người các ngươi cao chạy xa bay, tìm một chỗ nào đó mà bọn họ tìm không được mà trốn, còn hơn là ở đây làm người thế tội, để ngươi mang lấy hai tiếng cùng sự bất công. Hàn Lập thản nhiên nói, xem ra hắn đối với Thất Huyền môn đã có thành kiến rất sâu đậm. Cái này không phải là bỏ trốn sao? Không được, Thụ Nhi sẽ không đáp ứng. Lệ Phi Vũ lắc đầu lia lịa. Vậy ngươi đánh cho nàng hôn mê đi, rồi đem nàng mang đi, sau đó đem gạo nấu thành cơm là được rồi. Hàn Lập bình thản hồi đáp. Ngươi, Lệ Phi Vũ bị Hàn Lập nói như thế, tức giận trừng mắt nhìn, hết chỗ nói nổi. Trong lúc hai người đang nói chuyện, Vương môn chủ từ một gã đệ tử, trịnh trọng nhận lấy hai tấm văn thư màu đỏ, đúng là sinh tử khế. Hắn giữ lại một phần, phần còn lại bảo người đem đưa cho Cổ Thiên Long ở đối diện. Cổ Thiên Long nhận lấy vật ấy, ánh mắt cũng trở nên nghiêm nghị hẳn lên. Hắn cẩn thận mở văn thư ra, cẩn thận xem qua một lần, xác nhận không có vấn đề, mới gật đầu, rồi đem văn thư khép lại, sau đó bắt đầu chọn lựa tử sĩ xuất chiến. Sau một hồi tuyển chọn, hắn từ trong Dã Lang Bang lựa ra 13 gã tinh anh cao thủ. Để giảm bớt tổn thất, hắn từ trong các tiểu bang phái tuyển ra vài chục tên thân thủ không tệ lắm, dù sao bất luận những người này có cam tâm xuất lực hay không, chỉ cần ký vào tử khế, bọn họ cũng vì cái mạng nhỏ của mình, không liều mạng cũng phải liều mạng. Về phần tuyển chọn những người còn lại, là những người thân cận với hắn, đương nhiên Kim Quang thượng nhân khẳng định phải trong số này, hắn hoàn toàn trông cậy vào phi kiếm thuật của người này đại phát thần uy. Trong lúc Cổ Thiên Long đội vàng sắp xếp, Vương Tuyệt Sở ở đối diện không biết từ khi nào đã đi vào thạch điện, đến nay vẫn không thấy hắn đi ra, nói vậy cũng là vì lựa chọn người tham gia tử đấu mà vắt hết bóc. Khi tử đấu trường hoàn toàn làm xong, Vương môn chủ rốt cục dẫn theo 300-400 người từ trong điện đi ra. Những người này già có trẻ có, nam có nữ có, nhưng mỗi người trong mắt thần quang 10 phần, tiếng bước chân ổn định, hiển nhiên đều là tinh nhuệ của Thất Huyền môn. Trong đó làm cho Cổ Thiên Long để ý nhất là ba người theo sát phía sau Vương Tuyệt Sở. Ba người này, một người nho sam phiêu diêu, da vẻ người đọc sách, trang phục thư sinh, một người vóc dáng khôi ngô cao lớn, ngực phình ra, trên mặt tua tủa những râu, có vẻ hung hãn vô cùng, người cuối cùng mặc áo xám, lưng đeo trường kiếm mặt lạnh lùng. Mấy người này vừa nhìn đã thấy mạnh, hình như đều khoảng trung niên 30-40 tuổi, nhưng nhìn kỹ trên khuôn mặt của bọn họ sẽ phát hiện, tại mi tâm của bọn họ có một loại cảm giác tang thương của những lão giả 70-80 tuổi mới có, làm cho người ta cảm giác được tuổi của bọn họ cũng không giống như bề ngoài. Cổ Thiên Long trong lòng hiểu rõ, ba người này khẳng định là ba vị sư thúc của Vương Tuyệt Sở, xem ra đối phương thật sự đã xuất ra tất cả, muốn hạ mình ngay tại nơi này. Nghĩ tới đây, hắn chuyển thân, ngón tay chỉ vào ba người nọ, quay sang Kim Quang thượng nhân Chu Nho nói, thượng nhân, không biết người cảm thấy ba người kia như thế nào, có hạ được không? Chỉ là mấy tên phàm phu tục tử mà thôi, phi kiếm của ta vừa ra, cái mạng nhỏ của bọn họ sẽ xong hết. Có cái gì đáng lo lắng đâu, có phải tin ta sao? Kim Quang thượng nhân trừng mắt, bất mãn, khẩu khí cũng có chút bực dọc. Không dám, không dám. Tại hạ chỉ là thuận miệng hỏi thôi, tiên sư ngàn vạn lần đừng để trong lòng Cổ Thiên Long đội vàng cười theo, sợ đắc tội với chỗ dựa lớn nhất lúc này. Hừ. Chu Nho nghe xong những lời này, mới hết tức giận. Cổ Thiên Long thấy vậy, mới yên tâm, vị đại tiên này thật sự là khó hầu hạ. Hắn thầm cười khổ một chút, vội vàng xoay người lớn tiếng quát, chuẩn bị xong chưa? Bắt đầu ký sinh tử thư. Theo thanh âm này, những người tham gia tử đấu của Dã Lang Bang bắt đầu nghiêm nghị ký tên vào sinh tử thư, biểu thị đấu trí của mình. Cùng lúc đó, Vương Tuyệt Sở cũng không cam lòng yếu thế, thanh âm lạnh lùng nói, ký sinh tử thư. Nhất thời, từ trong đám người của Thất Huyền môn đi ra mười mấy tử sĩ, cũng chuẩn bị ký tên vào tử khế. Những người bước ra này, Hàn Lập tự nhiên nhìn qua một lượt, muốn tìm thử xem trong đám người này có người quen hay không. Hắn cũng nhìn thấy ba vị sư thúc của Vương môn chủ, nhưng hắn cũng không để ý, vội vã nhìn lướt qua, đem ánh mắt dừng lại ở một vị lão giả mặc áo xanh. Vừa nhìn rõ mặt của vị lão giả này, Hàn Lập không tự kìm hãm được hô lên một tiếng, Lý trưởng lão. Người này đã được Hàn Lập cứu một mạng, sự phụ Mã Vinh Lý trưởng lão, lão cũng tham gia tử đấu, thật là bất ngờ. Hàn Lập khi phục hồi lại tinh thần, vội vàng quay mặt lại, dùng sức vỗ vai của Lệ Phi Vũ nói, ngươi có thấy không? Lý trưởng lão cũng ở nơi này, lão cũng muốn ký sinh tử khế. Lệ Phi Vũ không hề tỏ vẻ gì, vẫn đứng ở tại chỗ không nhúc nhích, hắn nhìn về phía xa xa, giống như cái gì cũng không nghe thấy, thần sắc cực kỳ ngây ngốc. Ồ, chuyện gì xảy ra vậy? Hàn Lập có chút kinh ngạc. Cho dù Lý trưởng lão muốn ký sinh tử thư, cũng không cần như vậy chứ? Hắn kỳ quái hỏi. Lệ Phi Vũ nghe nói như thế, rốt cục thu ánh mắt trở về, hắn ngơ ngác nhìn Hàn Lập, nói một câu làm cho Hàn Lập trong phút chốc cũng thất thần. Tụ Nhi, nàng cũng ở nơi này, nàng cũng tham gia tử khế đấu. Sau khi nói xong, gương mặt của Lệ Phi Vũ lập tức trở nên cực kỳ khó coi. Chương 87, Lượng Hiển thân thủ. Ở chỗ nào? Hàn Lập quay người ra sau, vội vàng hỏi. Ở bên kia. Theo ánh mắt của Lệ Phi Vũ, Hàn Lập rốt cục ở tại một góc trong đám người, đã thấy được sắc mặt tái nhợt của Trương Tụ Nhi, lúc này nàng đang cùng hai người nữ khác tham gia tử đấu đứng chung một chỗ. Nàng mặc quần áo trắng, đang cắn chặt môi, cả người giống như một đóa hoa nhỏ màu trắng, trông đầy vẻ thương cảm. Trương cô nương loại nữ lưu nhu nhược này, sao lại tham gia cái loại quyết đấu tanh máu này, họ Vương có lầm hay không? Hàn Lập cũng không dám tin tưởng vào hai mắt của mình, nói đầy vẻ khó tin. Tụ Nhi cũng là đệ tử hạch tâm của Thất Tuyệt Đường, ta chưa nói qua cho ngươi sao? Lệ Phi Vũ sau khi nghe vậy, cười khổ nói ra một tin tức làm cho Hàn Lập cảm thấy ngạc nhiên. Hàn Lập trầm mặc không nói. Hiện nhiên cao thủ còn sót lại của Thất Huyền môn tại nơi đây cũng không nhiều, hơn nữa Vương môn chủ của bọn họ cũng không có ý thương hương tiếc ngọc, vì có thể ở tại tử đấu thủ thắng, mà ngay cả nữ nhi như Trường Tụ Nhi cũng phải tham gia, xem ra là muốn chơi một ván. Huynh đệ, đừng nói thừa nữa, ta muốn cùng Tụ Nhi ở một chỗ, ngươi tự mình bảo trọng đi. Lệ Phi Vũ vô vai Hàn Lập, khe nói, tiếp theo xoay người đi đến đám đông. Hắn còn chưa đi được mấy bước, thì nghe sau lưng truyền đến một tiếng than nhẹ, sau đó có tiếng gió thổi nhẹ đến, có một bóng người đi tới, đúng là Hàn Lập. Có cái đại sự gì, chẳng phải chỉ là tử khế đấu thôi sao? Chỉ với một chút này vẫn không làm khó được ta. Chúng ta coi như là bằng hữu, chút chuyện nhỏ này ta sẽ giúp cho. Hàn Lập cười nói. Lệ Phi Vũ sau khi nghe xong, không nói hai lời, dùng sức đánh vào ngực đối phương một cái, thấp giọng nói: huynh đệ tốt, đa tạ. Hàn Lập mỉm cười không nói. Chính như là lời hắn nói, hắn sở dĩ theo tới đây, bởi vì hắn và Lệ Phi Vũ tiếp xúc nhau đã lâu rồi, cảm tình rất sâu đậm, không muốn trơ mắt nhìn hắn một mình mạo hiểm. Về phương diện còn lại là hắn tài cao gan lớn, cũng không nghĩ cao thủ của Dã Lang Bang có thể đối phó với hỏa đạn thuật và ngự phong quyết mà bản thân đã đạt thành. Với lại bản thân hắn cũng có chút muốn thử sức, muốn kiểm tra xem thực lực của bản thân hiện nay đến đâu. Hai người bước tới đám người, trực tiếp đi tới chỗ của Vương Tuyệt Sở. Đi được nửa đường, hai người đã xé rách trang phục của Đoạn Thủy môn, lộ ra y phục của Thất Huyền môn.
Hàn Lập cùng Lệ Phi Vũ xuất hiện trước đám người, đột nhiên chuyển đổi thân phận, làm cho người của hai bên đều cả kinh trợn mắt há hốc mồm. Trong khoảng thời gian ngắn không ai ngăn cản cử động của bọn họ, để cho bọn họ dễ dàng đi tới trước mặt Vương Tuyệt Sở. Lệ đường chủ, Hàn đại phu. Giờ phút này, bên Thất Huyền môn có rất nhiều đệ tử nhận ra hai người này, không khỏi ngạc nhiên kêu lên. Trương Tụ Nhi thấy Lệ Phi Vũ càng mừng rỡ, gương mặt kiều mị tràn đầy vẻ vui mừng lẫn sợ hãi, nếu không phải ở đây có nhiều người, sợ là sớm đã lao vào lòng người nọ, nói ra những lời trong tim. Vương môn chủ tự nhiên cũng nhận ra hai người, trong mắt hắn lóe lên vẻ kinh ngạc, đối với việc bọn họ đột ngột xuất hiện, rất là bất ngờ. Ngoại nhân đường phó đường chủ Lệ Phi Vũ, tham kiến môn chủ. Lệ Phi Vũ cao giọng nói, hai người chúng ta nguyện ý ký tử khế, tham gia huyết đấu, mong rằng môn chủ thành toàn. Hắn không đợi đối phương hỏi, liền trực tiếp nói ra thỉnh cầu. Mà Hàn Lập đứng ở một bên không lên tiếng, bộ dáng như đều theo ý của Lệ Phi Vũ. Vương môn chủ sau khi nghe Lệ Phi Vũ nói xong, những lời trách mắng đang muốn nói ra tự động nuốt xuống, gương mặt lạnh như băng lộ ra vài phần vui vẻ, hắn ôn tồn nói: "Tốt, không hổ là đệ tử trung trinh của Thất Huyền môn chúng ta, có Lệ đường chủ gia nhập quyết đấu, nói vậy bổn môn lại có thêm phần thắng. Bất quá Hàn đại phu cũng không nên tham gia, dù sao y lý thuật của hắn đối với bổn môn vẫn có chỗ hữu dụng, vạn nhất trong tử đấu xảy ra việc ngoài ý muốn, thì sẽ hỏng mất." Nghe những lời này Hàn Lập cười cười, hắn không đợi Lệ Phi Vũ giải thích, đem thân thể lay động nhoáng lên một cái, con người mà Vương môn chủ không coi vào đâu, đột nhiên biến mất. Vương môn chủ lấy làm kinh hãi, vừa định nhìn chung quanh tìm, bỗng nghe ở phía sau truyền đến thanh âm của Hàn Lập. "Không biết với thân thủ của tại hạ, có lọt vào pháp nhãn của môn chủ hay không? Ta nghĩ cho dù tham gia tử đấu, bản thân vẫn có khả năng tự bảo vệ, mong môn chủ thành toàn cho sự trung tâm của tại hạ." Vương môn chủ trong lòng lấy làm kinh ngạc, hắn vạn phần không nghĩ đến, Hàn Lập lấy y lý thuật để nổi tiếng trong môn phái lại có thân pháp kinh khủng như thế, hắn bị vô thanh vô tức xâm nhập tới sau lưng, mà vẫn không có chút cảm giác. Thân thủ thật đáng sợ. Người này rốt cuộc là ai? Ẩn nấp tại bổn môn, rốt cuộc là có ý đồ gì? Liên tiếp những ý nghĩ đáng sợ hiện lên trong đầu của Vương Tuyệt Sở. Hắn xoay người, nhìn một chút Hàn Lập vẫn là bộ dáng vô hại như thế, không khỏi đem ánh mắt hướng về phía ba vị sư thúc của mình. Chỉ thấy ba vị sư thúc của hắn, thần sắc khẽ biến, trong mắt cũng lộ ra vẻ kinh hãi, hiển nhiên là vì thân thủ của vị Hàn đại phu này, làm cho bọn họ cũng rất kiêng kỵ. Những ý niệm bất đồng liên tiếp xuất hiện trong đầu, trong lòng Vương môn chủ sau khi chuyển mấy lần, cuối cùng hạ quyết tâm. Hắn đột nhiên ha ha cười to vài tiếng, sau đó thân thiết nói: "Hàn đại phu nếu đối với bổn môn có lòng trung thành, tại hạ thân là môn chủ, làm sao có thể cự tuyệt chứ?" Hắn tiếp theo lấy một ngón tay, ra dấu cho hai đệ tử có thân thủ yếu nhất tham gia tử đấu tối lui ra khỏi đội ngũ, để cho Hàn Lập và Lệ Phi Vũ bổ sung vào, gạch tên hai người kia ra khỏi sinh tử thư, rồi dùng chữ đen viết tên vào tử khế để cho bọn họ trở thành thành viên tham gia tử đấu. Huyên áo bên phía Thất Huyền môn, tự nhiên Cổ Thiên Long nhìn thấy rõ ràng, hắn mặc dù thấy bên phía đối diện có thêm hai cao thủ, cũng có chút ngoài ý muốn, nhưng cũng không có để ở trong lòng, dù sao hắn tin tưởng con người huyết đủ, cũng không cách nào ngăn cản được phi kiếm thuật của Kim Quang thượng nhân. Vì vậy, cả hai bên cũng đã ký tử khế xong, sau khi trao đổi văn thư tử khế, thì cuộc huyết đấu chỉ có một bên có thể còn sống mà đi ra, cuối cùng đã bắt đầu. Chương 88, Kim Quang cháo. Kim Quang thượng nhân vẻ mặt ngạo nghễ đứng ở giữa, phía sau là người của Dã Lang Bang. Hắn đã nhận lời của Cổ Thiên Long, chỉ cần hắn có thể giải quyết tất cả những người tham gia quyết đấu của Thất Huyền môn, đương nhiên toàn bộ thù lao là của hắn, nguyên trước đây hứa là 5000 lượng vàng, bây giờ đã là 8000 lượng vàng. Vừa nghĩ đến sau khi xong việc có thể được nhiều vàng như thế, Kim Quang thượng nhân không khỏi nóng lòng, hắn khinh miệt nhìn đám người đối diện, dường như muốn giết sạch tất cả những người trước mặt. Hàn Lập cũng không có đứng cùng một chỗ với Lệ Phi Vũ, mà là đứng ở phía bên kia. Bởi vì Lệ Phi Vũ và Trương Tụ Nhi đang cùng nhau, nói những lời thân mật của nam nữ. Hàn Lập tự nhiên cũng không tiện nghe, đi nơi khác để hai người có được thế giới riêng của họ. Thật không biết hắn nghĩ gì đối với tiểu tình nhân của hắn, có thể ở tại cái nơi người chết ta sống này, vẫn có thể nói chuyện yêu đương. Hàn Lập cảm giác được trong miệng, tựa hồ phát ra những lời ghen tị. Sau khi phục hồi lại tinh thần, Hàn Lập cùng những người khác có chút kỳ quái nhìn Chu Nho ở đối diện. Người của Dã Lang Bang bên kia đều trốn ở phía sau, chỉ để cho cái gã ăn mặc thô tục này đánh trận đầu, cái này cũng quá sức khó hiểu. Chẳng lẽ Chu Nho này có kỳ công gì đây? Hàn Lập tập trung nhìn, trong lòng nghĩ như vậy. Vương môn chủ hiển nhiên cũng có ý nghĩ như Hàn Lập, hắn cũng không để mọi người cùng lên, mà là để cho một vị hộ pháp cầm đao đi ra ngoài nên chiến với người này, trước tiên phải thăm dò người này đã, để tránh những tổn thất ngoài ý muốn. Tuy nói phương thức quyết đấu là hỗn chiến, nhưng nếu như hai bên đều chỉ phái ra một người giao chiến, thì để hai người đấu với nhau cũng không sao. Vương môn chủ nghĩ và cũng làm như vậy. Kim Quang thượng nhân nhìn thấy phía đám người đối diện chỉ có một người đi về phía mình, trong lòng hiểu rõ ý của đối phương. Hắc hắc, hắn phát ra một tràng cười quái dị, thanh âm chói tai, làm cho mọi người nghe được đều cảm thấy trong lòng có vài phần khó chịu. Tên hộ pháp được phái đi, là một gã lực lượng cỡ 30 tuổi, vẻ mặt hung hãn, tay cầm đao ngực phanh ra, vừa nhìn đã biết là đao khách am hiểu cận chiến. Hắn sau khi nghe tiếng cười quái dị ánh mắt vẫn trầm ổn không loạn, hiển nhiên kinh nghiệm ứng chiến cũng rất phong phú. Thấy đao khách kia tới gần mình, Kim Quang thượng nhân ngưng cười quái dị, hắn không hoảng hốt không đội vàng từ trong lòng lấy ra một lá bùa màu vàng, lá bùa này kim quang lập lòe, mặt trên đầy những họa phù màu vàng, vừa thấy đã biết giá trị không nhỏ. Chu Nho không để ý tới đến đao khách kia, bàn tay nắm lấy lá bùa, miệng bắt đầu niệm chú ngữ. Tên hộ pháp của Thất Huyền môn, mặc dù không biết đối phương lại phát cái thần kinh gì, nhưng hắn có kinh nghiệm chém giết phong phú vô cùng, biết được vô luận là Chu Nho này đang làm cái gì, tốt nhất đừng cho đối phương hoàn thành, nếu không đối với bản thân khẳng định là bất lợi. Vì vậy, hắn không hề nghĩ ngợi, vọt thân thể về phía trước, tiến lên mấy bước đến trước mặt Kim Quang thượng nhân, hắn vung cương đao trong tay, hàn quang chợt lóe, một đao ngay đầu, đao thế dũng manh trầm trọng, nhìn qua cũng thấy khí lực rất mạnh. Thấy đao vừa đến tới đầu của Kim Quang thượng nhân, chú ngữ cũng đã hoàn thành, cương đao vừa chạm đến thân thể của hắn, đột nhiên đập mạnh lá bùa vào thân thể, nhất thời ánh sáng vàng chói mắt từ trong tay hắn đột nhiên phát ra. Ánh sáng vàng này cực kỳ chói mắt, đao khách nọ hai mắt cơ hồ không thấy gì cả, nhưng trong lòng vẫn không bối rối, cương đao nọ vẫn hung hãn chém xuống. Cảng, một tiếng kia loại va chạm vang vọng cả toàn trường. Đao khách nọ chỉ cảm thấy hổ khẩu đau đớn, binh khí trong tay cơ hồ muốn rời khỏi tay, hắn lấy làm kinh hãi, mặc dù hai mắt vẫn không cách nào thấy rõ, nhưng cũng biết tình hình không ổn. Hắn điểm mũi chân xuống đất, thân thể bay ra sau mấy trượng, mới dừng bước lại, hoành đao tập trung chờ đợi. Lúc này, hắn đột nhiên nghe được trong ngoài có rất nhiều người phát ra tiếng hô hoán kinh ngạc lẫn sợ hãi. Sau khi nghe thấy loại thanh âm như thế, đao khách trong lòng càng nóng nảy, hắn nóng lòng muốn biết đối phương rốt cuộc xảy ra chuyện gì, tại sao lại quỷ dị như thế. May là hai mắt của hắn rốt cục đã khôi phục lại bình thường, hắn vội vàng nhìn lại.
Chỉ thấy cách hắn vài trượng xa, Chu Nho kia vẫn đứng ở đó không nhúc nhích, nhưng cả người trên dưới lại phát ra một quầng ánh sáng vàng, quầng ánh sáng vàng này giống như khôi giáp, đem bọc Chu Nho vào bên trong, bảo vệ mưa gió không lọt. Xem ra một đao vừa rồi, chỉ là bổ vào liễu kim cháo kia, cũng không thật sự chém tới Chu Nho. Kim cháo này cũng không biết là vật gì, lại chắc chắn như là sắt thép, làm cho một đao vừa rồi không có tác dụng. Vị hộ pháp này mặc dù kiến thức rộng rãi, nhưng vẫn chưa bao giờ nghe nói tới cảnh tượng kỳ quái này, sợ ngây người ra. Hắn tay cầm cương đao, trong lòng mờ mịt, không biết nên tiến hay là nên lui. Không chỉ là hắn, mà tất cả mọi người có mặt tại đây đều hết sức ngạc nhiên. Phải biết rằng lời đồn có liên quan đến người tu tiên, trong chốn giang hồ người có thể biết được rất là ít, đặc biệt là nơi vắng vẻ hẻo lánh này, người biết được càng là không bao nhiêu. Bởi vậy đối với loại phù chú này, đại bộ phận người ở đây đều cảm thấy cực kỳ thần bí, có loại cảm giác cao thâm khó lường. Trong lúc Cổ Thiên Long âm thầm vui mừng, mà Hàn Lập đứng ở trong đám người Thất Huyền môn, so với những người khác còn muốn giật mình hơn. Hàn Lập sợ là cả tòa ngọn núi này, ngoại trừ Chu Nho, người duy nhất đối với pháp thuật có chút hiểu rõ chính là hắn. Rất rõ ràng đối phương sử dụng một loại phù chú giống như là định thần phù, hơn nữa tựa hồ còn muốn cao hơn một bậc. Hàn Lập thừa dịp người khác không chú ý, âm thầm niệm cầu quyết thiên nhãn thuật, lén lén thi triển thiên nhãn thuật, sau đó vội vàng nhìn về phía Chu Nho kia. Chỉ thấy dưới kim quang, trên người Chu Nho phiêu động một chút bạch quang như có như không, bạch quang này so với kim quang, thật sự là quá nhạt. Nếu không phải có chủ tâm tìm, sợ rằng nhất thời sẽ không chú ý đến. Chu Nho này, đúng là một người tu tiên có pháp lực thấp hơn Hàn Lập, phát hiện này làm cho Hàn Lập vừa vui lại vừa buồn. Vui chính là, hắn là người mới bắt đầu, pháp lực đều thâm hậu hơn đối phương, rõ ràng rằng Chu Nho này cũng là người tu tiên nửa đời. Buồn chính là, không biết pháp thuật của đối phương nhiều ít thế nào, pháp thuật lợi hại ra sao, không biết mình có ứng phó được không. Chương 89, Mâu Giữ Thuẫn. Hàn Lập quay đầu liếc mắt nhìn Vương môn chủ, chỉ thấy Vương Tuyệt Sở thần sắc căm trầm, đang cùng ba người giữa mi tâm có loại thần sắc tang thương kia thương lượng cái gì đó, tựa hồ đối với kim quang trên người Chu Nho cũng cảm thấy khó giải quyết. Kim quang thượng nhân cười quái dị, hắn vừa cười vừa ngẩng cao đầu, lỗ mũi hướng tận trời, sau đó hống hách mà kêu lên: "Bổn thượng nhân đứng bất động tại đây, cho các ngươi tùy tiện công kích, nếu có người có thể phá kim cương bất hoại công của bổn tiên sư, như vậy bổn thượng nhân sẽ tha cho các ngươi một mạng." Nói xong lại kiêu ngạo cười rộ lên. Những lời này của Kim Quang thượng nhân, đem các đệ tử của Thất Huyền môn đang có ý sợ hãi vầng hào quang màu vàng kia, chọc cho nổi giận, lập tức có mấy người võ công cao cường, muốn xông khỏi đám người, phóng về phía Chu Nho, nhưng bị Vương môn chủ ngăn lại. Vương Tuyệt Sở vung tay lên, ra dấu người hộ pháp còn đang đứng ở đó trở về, tiếp theo thấp giọng nói mấy câu với ba hán tử khôi ngô ở bên cạnh, mấy hán tử kia gật đầu, lập tức ngang nhiên, từng bước một đi đến trước mặt Chu Nho. Chu Nho nhìn hán tử có râu mép trước mặt, trong mắt hiện lên vẻ ác độc. Phải biết rằng hắn bởi vì trời sinh vóc người không trọn vẹn, từ nhỏ đã bị người ta nhạ báng, đối với những người có thân hình cao lớn uy mãnh, đặc biệt căm hận, tên hán tử trước mắt cũng nằm trong phạm vi những người mà hắn hận. Hắn đang ngẫm nghĩ, dùng loại thủ đoạn tàn bạo nào để hành hạ đối phương. Người hán tử hung hãn này là một trong ba vị sư thúc của Vương Tuyệt Sở, đừng xem dáng vẻ đầy râu ria của hắn mà cho hắn là một kẻ thô lỗ, thật ra hắn thực tế tuổi đã hơn 60. Trước đây nổi danh làm manh tướng của Thất Huyền môn, từng giết địch vô số, đối mặt với kim cháo kỳ quái này, tự nhiên sẽ không tùy tiện ra tay. Chỉ thấy người này cẩn thận đánh giá một chút, lại nhìn thoáng qua Kim Quang thượng nhân, hắn nhếch mép cười, đột nhiên đưa ngón tay khẽ gõ nhẹ lên trên kim cháo một chút, phát ra những âm thanh cẳng cẳng. Hành động phù phiếm này của hán tử, làm cho Kim Quang thượng nhân nổi giận, hắn âm trầm nói: "Tên kia có phải muốn bổn tiên sư sớm cho ngươi đi đầu thai hay không?" Hán tử nghe những lời này, thần sắc không động, ngược lại cất bước đến bên cạnh Chu Nho, rồi lại đi vòng ra sau lưng Chu Nho. Cứ như vậy, hán tử này lấy Kim Quang thượng nhân làm trung tâm, cứ thế mà đi vòng vòng, hơn nữa bước chân càng lúc càng lớn, tốc độ càng lúc càng nhanh, trong chớp mắt thân hình hắn mơ hồ không cách nào thấy rõ thân ảnh. Kim Quang thượng nhân bị đối phương không ngừng đảo quanh, làm cho choáng váng đầu óc, lửa giận trong lòng càng tăng lên, hắn không suy nghĩ nữa mà đưa tay vào áo, tựa hồ muốn lấy ra vật gì đó. Hán tử râu ria đang đi vòng quanh, tự nhiên thấy được cử động của đối phương. Hắn đột nhiên há mồm gầm thật to lên, thanh âm tựa như long ngâm, lại như hổ gầm, hùng hậu mà lâu dài, chấn động cả hai thai của những người đang đứng trên lạc nhật phong, ngay cả cành lá của các cây xung quanh cũng rung lên nhẹ nhẹ. Kim Quang thượng nhân nghe thấy tiếng gầm, bị chấn động làm cho tay chân vô lực, bàn tay đưa vào trong lòng, nhất thời rút trở lại. Đột nhiên, trên người hán tử truyền đến những tiếng nổ lách cách, thanh âm thanh thúy này vang lên cũng càng ngày càng nhanh, cuối cùng như cuồng phong bạo vũ liên tiếp vang lớn lên, thậm chí át cả tiếng gầm hét. Hán tử lại một lần nữa chuyển tới trước mặt Chu Nho, thân hình ngừng lại, tiếng hú, tiếng nổ vang đồng thời dừng lại. Lúc này, mọi người từ trong mơ màng tỉnh táo lại mới phát hiện, thân hình hán tử kia không biết từ khi nào tăng vọt lên so với ban đầu, cơ bắp trên cơ thể nở ra cuộn cuộn, thoạt nhìn giống như là một tòa thiết tháp. Bây giờ hắn so với Chu Nho giống như là một người khổng lồ. Kim Quang thượng nhân sau khi thở dốc, rốt cục cũng lấy từ trong áo ra một cái hộp gỗ dài, hộp gỗ này toàn thân ngăm đen, bên trên dán một lá bùa, tựa hồ phong ấn vật phẩm chứa ở bên trong hộp. Không đợi Chu Nho xé bỏ lá bùa, hán tử lập tức vung bàn tay to lớn lên, không chút khách khí hung hãn đập một quyền lên trên kim cháo, đánh cho kim quang chớp lóe biến hình, làm cho thân hình của Chu Nho không ngừng lay động, không cách nào an ổn bỏ lá bùa đi. Kim Quang thượng nhân trong lòng có chút hoảng sợ, nhưng hắn biết rõ uy lực của kim cháo trên người, hán tử này có thể đánh cho kim cháo biến hình, thì phải cần bao nhiêu thần lực. Sự khinh thị trong lòng hắn cũng thu lại, động tác phá bỏ lá bùa trên tay cũng nhanh hơn mấy phần. Một tiếng, lá bùa rốt cục đã bị hắn bóc xuống. Trên mặt Kim Quang thượng nhân liền lộ ra thần sắc vui mừng. Liền nghe thấy tiếng đánh phành phành, liên tiếp không ngừng vang lên từ trên kim cháo, thân thể của hắn cũng rung chuyển không thôi, cuối cùng cũng không thể đứng vững được, té ngồi trên mặt đất. Lúc này hắn mới phát hiện, hán tử nọ đã dùng cả tay lẫn chân, dồn dập tiến công như cuồng phong lên trên kim cháo. Màn hào quang trên người hắn hoàn toàn bị co ép, dưới quyền đấm cước đá của đối phương, không ngừng bị lõm vào phình ra, phát sinh ra đủ loại biến hình, tầng kim quang dưới sự tấn công cuồng bạo của đối phương, tựa hồ bất cứ lúc nào cũng có thể bị phá tan. Thấy như vậy, Kim Quang thượng nhân sắc mặt đại biến, hắn cũng không bảo trì phong độ tiên sư, tay chân luống cuống bắt đầu niệm pháp quyết. Đáng tiếc là, trong lúc bối rối niệm sai rất nhiều, một chút hiệu quả cũng không có, cái hộp gỗ màu đen kia cũng không nhúc nhích. Cổ Thiên Long ở phía sau chứng kiến tất cả, có chút ngạc nhiên. Hắn về phương diện hành vi ngu ngốc của Kim Quang thượng nhân cũng không nói gì, về phương diện khác là vì võ công của vị sư thúc của Vương Tuyệt Sở mà khiếp sợ, hắn trước kia cũng muốn tự mình kiểm tra qua uy lực kim cháo của Kim Quang thượng nhân, có thật được xưng là đao thương bất nhập, nước lửa bất tẩm, phòng hộ cứng rắn giống như kim cương hay không. Nhưng bây giờ, màn hào quang này dưới quyền đấm cước đá của người ta đang dung chuyển, tùy ý mà biến hình. Cái này thật không thể hiểu được, thân thủ của hắn tử này thật cao thâm khó lường. Nghĩ đến ở phía đối diện còn có hai cao thủ nữa như vậy tồn tại, Cổ Thiên Long lần đầu đối với bản thân tùy tiện đáp ứng đối phương từ đấu, đã có sự hối tiếc.
lúc này hắn mới hiểu rõ, tại sao đối phương lại tin tưởng 10 phần chắc thắng như vậy. Có ba cao thủ quái vật như vậy làm chỗ chống lưng, nếu đổi là bản thân mình, sợ rằng cũng sẽ gấp rút yêu cầu huyết đấu. Nghĩ tới đây, Cổ Thiên Long nhìn một chút vào Chu Nho đang lâm vào thế hạ phong, hắn lo lắng có nên cử người trợ giúp vị tiên sư này hay không, để cho người này khỏi bị cảnh ngay cả phi kiếm thuật của mình còn chưa xuất ra, cứ như vậy mà một mạng ô hô. Chương 90, phi kiếm. Theo cục diện cho thấy, hán tử đang cuồng bạo công kích kia, chiếm ưu thế tuyệt đối. Nhưng không có ai biết được, người thoạt nhìn uy mãnh vô cùng này, hiện tại cũng đang âm thầm kêu khổ không thôi. Mặc dù hắn mỗi một quyền hạ xuống, đều làm cho kim quang này rung chuyển, làm cho cả kim cháo chấn động, tựa hồ phá tung tầng phòng hộ của đối phương chỉ là chuyện sớm hay muộn mà thôi. Nhưng có ai biết được, mỗi khi tay chân hắn đụng chạm vào kim quang, đều phải chịu một phản lực rất lớn, nương theo lực đạo của hắn mà gia tăng, loại phản ngược này càng lúc càng lợi hại, hai tay cùng hai chân của hắn đau đớn phi thường nghiêm trọng, phòng chừng khi tấn công sẽ lập tức sưng vù lên. Hơn nữa tầng kim quang này cũng 10 phần dẻo dai, bị hắn đánh cho méo mó đi, sau khi hắn thu tay về, lập tức khôi phục lại nguyên hình, giống như chưa bao giờ bị đả kích. Cứ tiếp tục đánh không ngừng như vậy, bất quá cũng chỉ chôn chân ở đó mà thôi, không cách nào xâm nhập vào được dù chỉ một chút. Cứ như vậy, hán tử khôi ngô đấm đá một hồi lâu, kim cháo vẫn là cái hình dáng run rẩy không ngừng, cứ như sắp bị phá vỡ đến nơi. Nhưng lúc này, ý nghĩ của mọi người đã quay ngoắt 180 độ, bọn họ đều sáng tỏ, hán tử này không thể công phá được vòng bảo hộ, với sức lực của hắn, nhiều lắm cũng chỉ có thể làm dung chuyển méo mó vòng bảo hộ của đối phương mà thôi, cũng không cách nào hoàn toàn phá hủy được nó. Bởi vậy chẳng những Cổ Thiên Long bỏ đi ý định phái người tiến lên, mà ngay cả Chu Nho cũng trở nên bình tĩnh lại. Bất quá bởi vì lúc trước mắc sai lầm lớn quá, Kim Quang thượng nhân thần sắc vẫn có vẻ xấu hổ, ánh mắt nhìn về phía hán tử trở nên càng thêm ác độc. Nhưng bởi vì liên tiếp bị đối phương công kích, thân hình không cách nào đứng vững, hắn trong khoảng thời gian này cũng làm phép không thành. Vì vậy, lúc này hắn đình chỉ thi triển pháp quyết, mà dùng hai mắt nhìn chằm chằm vào đối phương, trong miệng sử dụng một thứ ngôn ngữ không ai hiểu được, thấp giọng nguyền rủa. Mà hán tử đối với tất cả điều này đều như không nghe thấy, vẫn điên cuồng công kích vào con cháo, làm mọi người đều tưởng rằng hán tử này không biết mệt mỏi, toàn thân vẫn liên tục công kích cho đến khi không còn chút sức lực mới thôi. Phanh phanh. Đang xuất toàn lực, đột nhiên sau khi xuất ra hai quyền một cước, hán tử đột nhiên xoay người về phía sau nhanh chân bỏ chạy, thân thể cao lớn như vậy, tốc độ dĩ nhiên cũng không chậm chút nào. Cử động của hán tử này làm cho mọi người đang xem lấy làm kinh hãi, sau đó là những tiếng ồn ào. Kim Quang thượng nhân cũng sửng sốt, nhưng lập tức hét lên như sấm. Hắn vội vàng khoanh chân ngồi xuống, đem cái hộp đen đặt ở trên đùi, trong miệng bắt đầu nói lẩm bẩm. Hai ngón tay cũng khép lại trước ngực, tạo nên một tư thế kỳ quái, cố hết sức rung động. Xem bộ dáng tận lực rung động, phản phất như mỗi ngón tay phải chịu lực cả ngàn cân. Hán tử lúc này chỉ còn cách Thất Huyền môn chỉ vài bước, mắt thấy sẽ chạy vào trong đám người. Đột nhiên phía sau truyền đến một tiếng khởi thật lớn, tiếp theo hắn thấy đám người Vương Tuyệt Sở ở đối diện sắc mặt đột nhiên đại biến, bọn họ cơ hồ đồng thời hô to một tiếng cẩn thận. Hán tử trong lòng cả kinh, hắn vội vàng đem thân thể né sang bên trái, đồng thời nghiêng người nhìn lại, chỉ thấy một đạo ánh sáng mờ mờ, nhanh như điện, từ chỗ hắn vừa đứng đang phóng qua đây. Hán tử trong lòng rùng mình, nhưng lập tức yên lòng, nếu tránh thoát mũi am khí này, bản thân có thể cùng hai vị đồng môn sư huynh tập trung lại một chỗ, cũng sẽ không có gì đáng lo nữa. Hắn còn chưa nghĩ xong, đột nhiên cảm thấy cánh tay phải đau nhức, hắn không khỏi cúi đầu nhìn lại, còn chưa đợi hắn thấy rõ, lại có những tiếng hô hoán truyền đến, trong đó có cả thanh âm của hai vị sư huynh, cũng tràn ngập sự lo âu. Hán tử có chút ngẩn ngơ, có chút kinh ngạc, lúc này trước mắt nổ đom đóm, một đạo ánh sáng lờ mờ trổ ra trước ngực hắn, xem lại thì hình như là mũi am khí vừa mới tránh thoát kia. Hán tử vừa sợ vừa giận, muốn há mồm nói cái gì đó, nhưng thân thể lại phịch một cái, ngã xuống trên mặt đất. Lúc này hán tử mới phát hiện, tay phải của hắn không biết từ khi nào đã bị chặt cụt, máu tươi đang chảy ròng ròng. Là chuyện gì xảy ra? Hán tử này vẫn mang một bụng đầy sự nghi vấn và không cam lòng, hai mắt tối sầm, người không còn biết gì nữa. Hán tử này đến khi sắp chết cũng không hiểu rõ vừa rồi chuyện gì đã phát sinh, nhưng người của Dã Lang Bang và Thất Huyền môn đứng ngoài nhìn lại thì thấy rất rõ ràng. Bọn họ nhìn thấy, sau khi Chu Nho bắt quyết niệm chú xong hét một tiếng khởi, một đạo ánh sáng mờ mờ nho nhỏ từ trong cái hộp đen bay ra, sau khi bay vài vòng trên đầu Chu Nho, liền theo tay của hắn điều khiển mà phóng về hướng hán tử nọ. Hán tử nọ mặc dù cơ trí đem thân thể né đi, tránh thoát một kích lần đầu, nhưng đạo ánh sáng vẫn bay sát người, nhẹ nhàng lặng lẽ mà chém dụng cánh tay xuống. Theo tình hình cho thấy luồng sáng lờ mờ này rất sắc bén, cho nên hán tử này không hề cảm giác được chút nào sự việc phát sinh. Tiếp theo, chuyện xảy ra càng làm cho lòng người kinh sợ. Luồng sáng lờ mờ sau khi bị tránh thoát, liền theo sự dẫn động của ngón tay Chu Nho, sau khi lướt qua khỏi hán tử nọ, đột nhiên nhanh chóng quay ngược trở lại, hướng về hán tử mà phóng tới. Kết quả là hắn đang lúc không để ý mà phòng bị, dễ dàng kết liễu tính mạng. Tất cả mọi người đều thấy một màn như vậy, đều kinh sợ trợn mắt há hốc mồm, không hẹn mà cùng đem tầm mắt tụ tập vào đạo ánh sáng đang quay trở lại ở trên đầu Chu Nho, không ngừng xoay vòng vòng. Phi kiếm cái chữ này không tự chủ được xuất hiện trong lòng đa số người có mặt ở đó. Những người này mặc dù không biết có sự tồn tại của người tu tiên, nhưng các loại truyền kỳ chuyện xưa đều có kể về phi kiếm, không ít thì nhiều cũng đã từng nghe nói qua. Luồng sáng lờ mờ này, so với kiếm tiên sử dụng phi kiếm trong truyền thuyết cũng rất tương tự, quả thực là giống nhau như lúc. Chẳng lẽ tên Chu Nho nhìn không ra gì này, chính là kiếm tiên trong truyền thuyết sao? Đa số mọi người giờ phút này ánh mắt nhìn về phía Kim Quang thượng nhân, tràn ngập vẻ kính sợ, dù sao chỉ với danh tiếng của kiếm tiên, cũng đã dọa chết khiếp không ít người. Kim Quang thượng nhân lúc này đầu ngẩng cao, tiêu căng ngạo mạn, hắn thao túng luồng sáng lờ mờ nọ bay vòng vòng trên đỉnh đầu vẽ lên một con mãng xà màu xám thật dài, khiến cho bên Dã Lang Bang đều sợ hãi mà than thở, còn bên Thất Huyền môn thì không có một tiếng động nào vang lên, chỉ là một sự im lặng chết chóc. Nếu như nói Cổ Thiên Long này có sự giúp đỡ của kiếm tiên, người của Thất Huyền môn tất cả đều bị chìm lấp trong sự bàng hoàng tuyệt vọng, đấu trí tiêu đi không ít. Duy chỉ có mình Hàn Lập, nhìn thấy luồng sáng lờ mờ này mà trong lòng lại mừng như điên. Bởi vì hắn phát hiện, Kim Quang thượng nhân này, khẩu quyết và thủ thế sử dụng để điều động luồng sáng lờ mờ này, so với khu vật thuật của mình hoàn toàn giống nhau. Mặc dù không biết luồng sáng lờ mờ nọ có phải là phi kiếm hay không, nhưng khu vật thuật dùng để điều khiển vật ấy, tuyệt đối là không sai. Hôm nay, trong đầu Hàn Lập đều là có ý muốn giết người và bảo, xem ra sự hứng thú của hắn đối với người tu tiên, đúng là càng lúc càng lớn,